Vâng. Nhưng nó bị hỏng ở trong ấy. Thì xin cá nhân xe máy hỏng cái gì vào vài trái nhất nhé. Xin cái này không? Vâng. Vâng, thay dầu đổ nhớt đấy. Vâng vâng. Để chuẩn bị vụ mới ấy. Chuẩn bị vào vụ rồi phải không? Vâng. Dầu đổ nhớt là hỏng cái gì khi nào xong alo cho anh nhé. Có sơn không anh? Sơn luôn không? Có mà. Đấy, em sửa hết đi, tôi sửa hết đi để anh vào vụ mới ấy. Vâng, chuẩn bị vào vụ gặp. Vâng. Vâng vâng. Đấy. Cứ là xong khi nào alo cho anh nhé. Vâng ạ. Thôi anh đi về đây. Vâng ạ. Em sẽ sửa.
เ
เ
cái máy thuốc em sửa xong chưa? Em vừa sửa xong rồi. Hết bao nhiêu nhỉ? Em sơn sửa với cả vệ sinh máy là em lấy 200.000. Đúng không? Anh ngồi thử một Vâng, phát. ok, phải ngồi thôi chứ.